Đây là cận cảnh cái ngôi nhà của tôi đang ở. Có thể thấy là nó đã rất là cũ kỹ mục nát. Tôi thì cũng chỉ mới về đây ở yên được 1-2 năm nay thôi, mà bây giờ cũng không yên được bởi cái sự quậy phá từ cái nhà bên cạnh tôi mới chiếu qua đó. Và xung quanh đây nữa. Nhà cửa thì đổ nát xuống, tường nứt hết luôn, tường đã nứt hết. Tại vì ở mà không có ai gia cố mà chăm sóc đó. Nó bị mối mọt ăn và nó hư hao rất là nhiều. Đó. Ngôi nhà này là ngôi nhà của cha mẹ tôi để lại. Bản thân tôi thì đã thất nghiệp hơn 10 năm. Sau khi mà coi như là tiền dành dụm của trợ cấp thôi việc á, đã xài coi như cạn kiệt rồi. Thì bây giờ tụi nó bắt đầu mới tổ chức để mà quậy tôi. Biết là tôi cũng không còn có khả năng, không còn tiền bạc gì nữa. Cái này là từ những người trong gia đình của tôi đã biết sự thật là tôi đã cũng không còn tiền bạc gì nữa. Thì họ đã quay lưng từ rất lâu. 13 anh chị em ha, nhưng mà tất cả bọn họ họp bàn với nhau và loại tôi ra. Có những người thì cũng không nằm trong cái nhóm những người chị và anh rể của tôi. Nhưng mà đa phần thì bọn họ là cùng một phe nhóm với nhau hết. Chỉ ngoại trừ tôi ra thôi. Còn họ hợp hành như thế nào, hội họp rồi bàn bạc như thế nào với các cái đối tượng có liên quan ở đây thì tôi không biết gì hết. Mà tôi chỉ biết là quậy tôi suốt từ năm 2021 cho tới nay. Sau một cái lần tôi cùng cái người chị của tôi đi uống cà phê ở ngoài quán, thì tôi không biết là có đối tượng nào hay ai xung quanh đó hay không, có nghe được cái cuộc trò chuyện của tôi với người này hay không thì tôi không biết. Tôi chỉ biết được cái mốc thời gian. Sau đó thì là tôi cứ bị quậy suốt trong cái chuyện ăn uống gì đó và mua bán gì đó của các cái đối tượng ở đây. Tôi không hề có tham gia với bất kể một cái đối tượng nào, đường dây nào hay mua bán hay hợp tác gì với bất kể ai ở trong cái khu vực này. Tôi không hề có giao du với bất kể một đối tượng nào trong cái khu vực này. Mọi sự giao du, giao thiệp hay gì này kia đó là toàn bộ là những người chị của tôi và người anh rể của tôi. Bởi vì cái nhà thờ vườn chuối này đã mua lại căn nhà của một người chị của tôi. Đây là cái căn nhà mà chị của tôi đã bán lại cho cái nhà thờ vườn chuối. Và bây giờ họ sử dụng cho mục đích gì của nhà thờ thì tôi không biết. Nó ở địa chỉ 205 Xuyệt 46. Nó cũng nằm kế bên cái nhà thờ vườn chuối luôn. Nên sau đó thì giữa chị của tôi cũng như cái người anh rể này thì có sự giao du gì với nhà thờ vườn chuối thì tôi không biết. Nhưng tôi xin khẳng định là bản thân tôi không có bất kỳ sự giao du, hợp tác, liên hệ hay cái gì với bất kể một đối tượng nào, một tổ chức nào trong cái nhà thờ vườn chuối này. Mọi cái đều là từ những người chị và anh rể của tôi. Tôi không hề có tham gia chơi hay cái gì với trong cái nhà thờ này lẫn những cái người xung quanh ở đây nha. Một cái đối tượng thứ hai tôi muốn lưu ý nữa đó là cái cặp vợ chồng. Người nữ là Trần Hồng Thắm và chồng của cô ta là một người gốc người miền Trung, nói cái giọng Nghệ An, đã dọn về ở đối diện nhà của tôi cách đây 6-7 năm. Thì tôi không biết là giữa họ với lại người anh rể và các chị của tôi có giao du liên hệ hợp tác gì phía sau lưng tôi hay không thì tôi không biết. Nhưng tôi cũng xin nói lại là tôi không bao giờ có một cái sự giao du liên hệ liên kết dính líu gì đối với hai cái vợ chồng này. Bất kể một cái sự gọi là
nói những cái câu nói của họ mà có dính líu đề cập đến tôi đều là những cái sự lừa đảo nha. Bởi vì tôi không biết họ ở đâu dọn về đây, và tôi không có bất kỳ một cái sự quen biết hay giao du hay giao thiệp gì với cái cặp vợ chồng này hết. Và tôi cũng xin lưu ý là bất kể ai á mà có muốn liên hệ với tôi á, thì cũng xin đừng có thông qua hai cái cặp vợ chồng này và cả những cái cá nhân lẫn tổ chức trong cái nhà thờ Vườn Chuối. Bởi vì tôi không bao giờ có cái sự giao du với các cái đối tượng này. Khi mà những cái người nào mà muốn giúp đỡ tôi á, thì nếu không liên hệ được trực tiếp với tôi thì cũng đừng bao giờ có cái sự liên quan dính líu gì đối với những cái đối tượng này và cả những cái người ở khu vực xung quanh chỗ tôi ở. Bởi vì tôi không có sự giao thiệp và không có cái sự gọi là liên quan hay dính líu hay là giao du gì hết với lại những cái đối tượng ở đây. Mọi cái sự hợp tác làm ăn hay có cái sự liên hệ dính líu gì là toàn bộ là từ cái người anh rể và những cái người chị của tôi mà tôi không hề biết tới nha. Tôi không bao giờ biết, bởi vì họ làm những cái điều đó mà tôi không biết. Tôi xin khẳng định nha, tôi với cái nhà thờ Vườn Chuối này, bất kể những cá nhân hay những cái tổ chức gì ở đâu từ xa về cái nhà thờ để sinh hoạt, tôi cũng đều không có sự dính líu gì tới. Và cả cái cặp vợ chồng con Trần Hồng Thắm và cái người đàn ông người miền Trung này. Từ khi cặp vợ chồng cái con Thắm này ở Cần Thơ và thằng chồng của nó là một người gốc Nghệ An dọn về ở gần nhà của tôi, thì cuộc sống của tôi lâm vào bế tắc, tai ương ập tới. Và những người chị của tôi và người anh rể của tôi thì đã làm những cái điều tồi tệ đối với tôi. Tôi thì chỉ có một mình, cũng không thể chống chọi được hết. Các thế lực, tụi nó thì thế lực rất lớn và đã cấu kết hết với lại cả gia đình của tôi. Bất nhân nhất là cái người anh rể và những cái người chị của tôi làm cái việc gì tôi cũng không biết, nhưng lại thuê mướn ở cái khu vực này đi nói ra những cái điều rất là đê tiện. Họ không ở đây, nhưng họ liên hệ với cái bọn xung quanh đây và luôn là làm hại tôi. Mà bản thân tôi không có biết một cái gì hết. Họ hợp tác, họ bắt tay, họ làm ăn như thế nào với cái bọn xung quanh đây thì tôi không biết. Mà mướn cho tụi này ở đây nó quậy tôi ngày đêm. 3 năm trời tôi không yên được một ngày nào. Sự quậy phá của tụi nó là rất tinh vi, bởi vì đã khống chế mọi hoạt động của tôi bằng cách là theo dõi hết cái sinh hoạt trong cái gia đình cuộc sống của tôi. Thành ra tôi cũng không làm được cái gì, và bản thân tôi cũng không có tiền để có thể trang bị những cái thiết bị để có thể thu thập bằng chứng cái cách tụi nó đã quậy và hại tôi như thế nào. Nên tôi cũng không thể đi tố cáo tụi nó được. Bởi vì khi mà tôi có cái động thái gì để thu thập bằng chứng thì lập tức tụi nó đã khống chế hết. Tụi nó biết tôi sắp làm cái gì và tụi nó ngay tức khắc thay đổi lời nói hoặc hành động
để tôi cũng không có thể làm được cái gì tụi nó. Và rất đông, làm sao mà tôi đối chọi lại được. Đây là toàn cảnh ngôi nhà của tôi. Sự cũ kỹ, đổ nát, và không biết tới bao giờ nó sập xuống thì tôi cũng không biết. Mối mọt thì ăn, nó đã quá cũ. Đây là hình của ba má tôi. Trên tường là những cái sự nghịch phá của cái đứa con của người chị tôi lúc trước sống ở đây. Bây giờ thì đã dọn đi rồi. Tôi thì đã thất nghiệp hơn 10 năm. Tiền trợ cấp thất nghiệp đã coi như đã tiêu hết trong cái 10 năm đó. 10 năm lao đao, đủ thứ việc xảy ra. Có thể thấy cái nhà của tôi đó, trần thì sắp đổ xuống. Tôi phải dán tạm như vậy để tôi ở đó. Đây, mối ăn đó, mối ăn coi như là nó rớt xuống hết rồi. Tôi phải dán như vậy để cho nó đừng có rớt bụi xuống. Tại vì đây là ngay cái vị trí cái bàn ngồi ăn, nó rớt xuống hết rồi. Mối nó ăn hết. Và ở trên tôi đi tôi cũng không dám đi nữa. Tại vì đi mạnh tôi sợ nó bị sập. Tình trạng của tôi phải sống như vậy. Mà những người chị của tôi, gia đình của tôi, thì họ hiện giờ rất là giàu có nha. Rất là giàu có. Đã không chia sẻ với tôi mà còn quậy và hại, và thuê mướn cái tụi ở đây quậy hại tôi suốt ngày suốt đêm. Có thể thấy cái cột này mối nó ăn gần hết rồi, nó sắp sập cái nhà xuống rồi. 6-7 năm nay là họ với tôi coi như đã không có còn liên hệ gì với nhau. Họ làm cái gì đó, họ cấu kết với nhau, họ tập hợp với nhau như thế nào đó, đều không có sự tham gia của tôi. Những người chị của tôi và một người anh rể, có thể nói là rất là đê tiện. Đỉnh điểm nhất là họ cấu kết với lại xung quanh đây để quậy phá tôi ngày đêm. Nói những chuyện mà tôi chưa bao giờ có biết, có tham gia chung với họ. Họ không liên hệ với tôi mà họ chỉ liên hệ với cái bọn xung quanh ở đây để mà quậy phá. Sinh hoạt là tôi phải hay ngồi ở đây, tại vì cũng để tránh được những cái luồng âm thanh từ phía ngoài quậy phá. Thì những cái lời lẽ đã không hay tôi đã đề cập ra phía trước. Khi nào cũng vậy, tụi nó tìm đủ mọi cách. Có khi đứng tù với nhau nói chuyện, rồi có khi thuê mướn ai đó lại, rồi thuê xe đi ngang nói những cái câu như tụi nó nói vậy đó, rồi đòi hăm dọa này kia, những lời lẽ toan là như vậy. Thành ra là tôi phải đi ngồi vô trong đây, ngồi để cho nó được yên được một chút. Thì ngồi trong đây vẫn có cái sự quậy phá từ phía cái nhà 199/36 này. Nhưng mà cái âm thanh của nó cũng dạo này nó không dám mở lớn nữa, tại vì nó cũng sợ tôi ghi âm. Dạo sau này nó không dám mở lớn như ngày lúc trước. Nhưng vẫn ngày nào cũng vậy, là tụi nó là khi nào cũng vậy, mở loa lên hăm dọa, giết, rồi nói đủ thứ trò. Câu chuyện khi nào cũng chia sẻ có vấn đề dính dáng cái gia đình của tôi. Có cái sự quậy phá này là do những người chị của tôi đã thuê mướn tụi nó, nằm trong những cái thành phần thuê mướn tụi nó. Suốt gần 400 năm nay rồi, những người chị này với tôi hầu như là đã cắt đứt liên lạc. Khi họ gọi điện thoại về hay họ nhắn tin về, một năm chừng được 1-2 lần đó, nhân dịp đám giỗ hay cái gì, hay có những cái gì đó thì tôi cũng không biết cái lý do. Nhưng sau đó là những chuỗi ngày tụi nó cứ quậy theo cái kiểu nó không chịu ăn này, nó không chịu ăn kia. Mà tôi biết là có cái sự hợp tác của họ với lại những cái đối tượng cầm đầu cho cái băng nhóm, những cái đường dây mua bán gì đó ở đây. Khi có sự xuất hiện của họ hay là họ nhắn tin hay cái gì đó, là sau đó tụi nó lấy cái cớ đó để cứ
quậy phá rồi nói những câu rất là kinh khủng. Họ không bao giờ liên hệ với tôi một cách vô tư bởi vì gia đình hay là cái gì đó. Nhưng có cái dụng ý gì đó của họ thì họ mới có liên hệ về đây. Còn ngoài ra họ không hề có cái sự liên hệ với tôi từ 4-5 năm nay rồi nha. Tất cả những người chị của tôi hầu như đã cắt đứt liên lạc hoàn toàn. Họ rất là giàu có ở dọn đi ở rất giàu có và không hề có cái sự chia sẻ hay là giúp đỡ gì cho tôi đâu. Mà thậm chí còn có nhiều cái sự việc mà tôi cũng không thể ngờ trước. Đó là sự việc xảy ra đầu năm 2021. Khi mà có một người chị của tôi đề nghị tôi ra đi uống cà phê. Cái đó là cái thời điểm trước khi thành phố Hồ Chí Minh và cả thế giới này chuẩn bị cái đợt dịch rất là lớn. Khi tôi đi ăn uống với họ như vậy thì tôi cũng không biết xung quanh đó có những người gì hay là có cái gì đó, sự thỏa hiệp gì của họ hay không. Tôi thật sự không biết. Nhưng từ cái buổi gặp gỡ đó thì bắt đầu là tôi bị quậy phá liên tục trong vòng 2 năm, từ năm 2021 đến tận thời điểm bây giờ là cuối năm 2022 và đã bước qua năm 2023. Bởi cái đường dây mua bán cái gì đó và ăn cái gì đó, ngày nào tụi nó cũng nói những câu như vậy và đe dọa đến tôi. Cái mốc thời gian là từ đầu sau cái cuộc gặp gỡ đi uống cà phê đó, và tôi không biết, tôi không hề biết những gì họ thỏa thuận với ai hay như thế nào. Nhưng mà tôi chỉ biết rằng 6-7 năm nay tôi bị hại liên tục. Tất cả những cuộc họp gia đình của tôi với người anh rể của tôi tên Tú đều không có sự tham gia của tôi. Và tôi không hề biết chuyện của họ làm cái gì. Tất cả họ đều họp bàn với nhau nhé, ngoại trừ tôi ra. Đó là những gì tôi muốn chia sẻ về gia đình của tôi và sự thật như thế nào. Còn đây là cái phần phía trên lầu, phía trên gác của căn nhà của tôi. Có thể nói là tôi cũng cố gắng duy trì được tới đâu hay tới đó, chứ thật ra là nó cũng đang muốn sập xuống. Đây, nó muốn sập xuống hết rồi. Nó sập hết. Đây nè, mối nó ăn nó sập hết. Đây. Đây. Đây nè. Đi là tôi không có dám đi mạnh, tại vì nó muốn sập xuống. Nó muốn sập xuống rồi. Đây là căn phòng của tôi ngủ ngày xưa. Đây, mà bây giờ đây cái vách này nó muốn đổ xuống rồi. Nó muốn đổ xuống nè, rõ ràng luôn. Không dám ngủ nữa. Đây, đi nè, nó sập xuống nè. Cái nền nó sập xuống nè. Sập xuống. Nó đã sập xuống rồi. Đây là cái bên hông. Cái bên hông nhà của tôi. Cái nhà 199/36. Căn nhà này. Đó. Mở ra để những cái loa như vậy đó là cốt ý là để mở những cái luồng âm thanh để quấy rối tôi suốt 2 năm trời nay. Khi nào câu chuyện của nó cũng là 2 đứa, một người nữ và một thằng nam, và nói suốt câu chuyện là sẽ đốt nó, rồi thuốc nó chết, rồi giết nó, rồi mướn tông xe nó. Và khi nào cũng là có liên quan tới những người chị của tôi hiện giờ dọn đi rất lâu rồi, và người anh rể mang tên Tú. Chẳng hạn tụi nó hay nói là người này kêu làm gì, người kia làm kia. Đó là các đối tượng của tụi nó. Đây là tất
cả sự thật, câu chuyện về cuộc sống của tôi trong suốt hơn 5 năm qua. Để những ai, bạn bè hay người thân hay những người thân quen đã từ lâu rồi muốn biết đến cái tình trạng của tôi thì cũng đã không làm sao biết được. Bởi vì tất cả gia đình tôi và tất cả những cái người xung quanh ở khu vực tôi ở, họ cũng đều là những cái bọn người dối trá, không bao giờ nói đúng sự thật về tình trạng của tôi. Nếu như có ai đó ở xa muốn biết về tình hình thực tế của tôi, và cũng đừng có nhìn lầm về những người chị và những người anh rể của tôi. Họ hiện giờ tôi thì không bao giờ biết được tài sản của họ đến mức nào, họ giàu như thế nào. Nhưng rất nhiều người ở xung quanh đây đều biết. Và rất nhiều người ở cái thành phố Hồ Chí Minh này đều biết. Những người chị của tôi bây giờ rất giàu có. Nhưng xin đừng có lầm tưởng là họ sẽ giúp đỡ cho tôi. Không hề, mà còn ngược lại. Còn tổ chức thuê mướn bọn ở đây để quậy phá tôi ngày đêm, bởi cái mục đích làm ăn mua bán gì đó của họ với các cái đường dây ở đây. Tôi không hề biết. Họ là chị của tôi, họ giàu thì tôi cũng sẽ được có cuộc sống được tốt. Nhưng mà không phải như vậy. Nó ngược lại hoàn toàn, và thậm chí nó còn tệ hơn cả những gì một con người có thể suy nghĩ ra. Đã những không giúp mà còn hại. Tôi một thân một mình từ rất lâu rồi, bươn chải sống bằng cái đồng tiền mà tôi đã dành dụm từ cái thời gian tôi đi làm. Chưa bao giờ có ai chia sẻ đối với tôi cái gì hết. Mà bây giờ ngay cả cái sự bình yên của tôi họ cũng cướp đi, thì đủ biết là cái tình người còn không có nữa, đừng nói chi đến cái tình ruột thịt. Đây là câu chuyện có thật sự. Và tôi cũng muốn xin nhắn gửi đến những ai khi mà thấy được cái hoàn cảnh khó khăn của tôi như vậy, nếu muốn giúp đỡ cho tôi thì làm ơn đừng có thông qua bất kỳ đối tượng nào, nhất là những cái đối tượng tôi đã đề cập đến trong cái đoạn video này. Và tất cả những cái người xung quanh hay bất kể ai, nếu nhắm giúp được tôi mà phải tận tay của tôi, liên hệ được trực tiếp với tôi, không thông qua bất kỳ một cái sự môi giới nào, thì hãy làm. Bởi vì nếu như mà có giúp đỡ tôi mà đưa tiền cho bất kể ai, thì khi mà về tới Việt Nam này đều cũng sẽ làm hại tôi. Họ dùng chính những cái đồng tiền đó, họ sẽ làm hại tôi.
bằng cái cách mua chuộc những cái thế lực quậy phá, phục vụ cho cái mục đích gì đó của họ thì tôi không biết. Nhưng tôi chỉ biết là nếu thời gian qua có ai quen biết muốn giúp đỡ cho tôi thì chính là đã đưa nhầm tiền vào tay của bọn ác ôn và đã hại tôi suốt từ đó cho tới bây giờ. Còn nếu mà muốn giúp đỡ cho tôi mà nhắm không có thể trao gửi trực tiếp đến được cho tôi thì xin đừng làm, đừng thông qua bất kỳ mối mang hay sự quen biết nào. Bởi vì các cái thế lực ác ôn ở đây, tụi nó rất là mạnh và chi phối hết tất cả toàn bộ cuộc sống của tôi, làm hại vừa sức khỏe vừa chèn ép tôi. Công việc cũng không thể nào kiếm được. Sức khỏe thì tụi nó đã hại tôi rất là nhiều. Trị bệnh liên tục suốt 3-4 năm nay. Tiền bạc thì không còn nữa. Bao nhiêu tiền dành dụm phải lấy ra chắt móc mà xài, sống cần kiệm cũng không đủ. Mà còn bị tụi nó quậy và hại suốt trong gần ấy năm trời.